Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với Ring Show của Văn Hóng. Và hôm nay chúng ta tiếp tục với series ăn uống và trải nghiệm. Ngày hôm nay thì mình có một cái món đến từ Aeon Shop. Đây là thương mại điện tử, trang thương mại điện tử chính thức của Aeon Việt Nam, aeonshop.com. Ở đây mình có một số các cái sản phẩm. Và hôm nay mình muốn giới thiệu các bạn một cái chai nước này. Cái chai nước này thì hiện nay mình chỉ thấy bán ở trên Aeon Shop và của Lotte thôi. Đó là cái chai Hookah này nhá. Rồi, mình đang cầm trên tay là chai nước tăng lực Hookah, một cái sản phẩm của Thái Lan. Và cũng như mình nói ở trong từ đầu video rồi, hiện nay cái sản phẩm này thì nếu bạn muốn mua ở ngoài cửa hàng ấy thì mình thấy ở Bixi hay Vinmart không có đâu. Cái này thì anh em chỉ có thể vào Aeon hay Lotte là có thôi. Mình có xem trên website của Hookah thì này cũng thấy là cũng chỉ bán ở trên hai cái hệ thống đấy. Muốn mua thì anh em tìm đến Aeon mới mua được nhá. Rồi, mình sẽ giới thiệu qua một chút về cái nước tăng lực Hookah này. Thì đây là một cái nước tăng lực thương hiệu được sản xuất tại Thái Lan và là một cái sản phẩm rất được tin dùng tại Thái Lan. Và Hookah thì được nghiên cứu bởi rất nhiều các chuyên gia, rất nhiều năm kinh nghiệm về nước tăng lực. Và cái này thì nó được sản xuất ở công nghệ rất là hiện đại, khép kín, đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm. Đó. Và cái nước Hookah này thì được cấu tạo từ nguyên liệu từ thiên nhiên như là và có rất giàu các yếu tố vitamin B3 này, B5, B6, B12. Và cái Hookah này thì nó có tác dụng là tăng cường sức lực, trí tuệ cũng như là bổ dưỡng cho hệ thần kinh. Và nó cũng đạt được rất nhiều các tiêu chuẩn ISO 901, 205, 902 cái gì ấy nhiều lắm. Rồi, đó là một chút thông tin về cái sản phẩm nước tăng lực Hookah này. Thì mua thì mình đã nói rồi, chúng ta sẽ mua ở Aeon, xem giá của nó xem nào. Nước tăng lực Hookah, đây, cái chai Hookah 250ml thì giá là có 6.900 thôi, khá là rẻ, gần 7.000 một lon này. Như vậy thì giá nó cũng xem với cái lon bò húc vàng vàng ấy. Đó. Một cái thông tin nữa mình gửi các bạn, thực ra nó cũng chả liên quan lắm, nhưng mà hiện nay thì mình thấy là có một cái thông tin là liên quan đến cái nước tăng lực bò húc Red Bull ấy. Thì ở Thái Lan nó đang bị tẩy chay, tại vì nó liên quan đến cái gọi là cái thao túng của cái ông trùm cái nước tăng lực Red Bull. Tức là ông này có con trai và ông gây tai nạn xong rồi dùng tiền, đại khái là bơm tiền ấy. Thành ra là con ông vẫn tại ngoại và nó gây ra một cái làn sóng hết sức phẫn nộ ở Thái Lan. Tức là nó ảnh hưởng bởi yếu tố tiền ấy. Thành ra cái thương hiệu mà nó cũng rất lớn ở Thái Lan, một trong những cái thương hiệu rất là nổi tiếng. Người ta nói nước tăng lực người ta chỉ nhớ đến Red Bull ở Thái Lan. Vì vậy mà hiện nay ở Thái Lan đang có làn sóng là không dùng nước tăng lực Red Bull. Và hy vọng rằng thì không dùng Red Bull thì người ta có thể dùng nước cái Hookah này. Hôm nay chúng ta cũng uống thử cái Hookah để xem nó thế nào nhá. Rồi, đây là lon bên ngoài của Hookah. Cái lon này chỉ là 250ml, nó bé hơn lon Coca một chút. Và ở ngoài anh em sẽ thấy logo là hình con bò húc, cũng là lon bò húc đó, Hookah Energy, sản xuất ở Thái Lan này. Cái lon này thì đây, các cái thành phần của nó đây gồm có đường này, citric, taurine, caffeine, rất nhiều isoton, vitamin các kiểu này. Đây, các cái thông số của nó nếu anh em là tìm hiểu. Rồi, ở đây thì có một cái tem nhập khẩu. Rồi, ở đây thì nó sẽ có một cái tem nhập khẩu, có diễn giải đây, đường, acid, đây, hướng dẫn sử dụng này. Hạn sử dụng lon này chúng ta sẽ được sử dụng là 24 tháng. Rồi, công dụng thì là bổ sung năng lượng, tăng cường sức khỏe, giảm mệt mỏi và giải khát này. Và trẻ em 10 tuổi trở lên và người trưởng thành. Như vậy các cháu nhỏ nhỏ thì uống cái này thì ấy nhá, tại vì nó có caffeine ấy, nó sẽ ảnh hưởng đến thần kinh nên là nó cũng khuyến cáo với độ tuổi nhá. Sản phẩm không phù hợp với người tiểu đường, trẻ nhỏ và người nhạy cảm với caffeine. Đó, xuất xứ Thái Lan. Cái này được sản xuất tại Thái Lan nha anh em. Sản xuất tại Khuông Luông, Phathurin, Thái Lan. Và công ty nhập khẩu về là công ty Lam Sơn. Đó, có cả website của nó này, hookahint.th. Đây, cái cơ sở sản xuất này, Khuông Luông tập đoàn của nó ấy. Có cả khuyến cáo là không dùng cho trẻ em nhá. Đó, cho nên các cháu nào xem video này dưới 10 tuổi thì không uống cái này nhá. Và hôm nay mình sẽ mở ra chúng ta uống thử và trải nghiệm. Đây, hạn sử dụng dưới này đây là mùng 1 tháng 4 năm 20, hạn sử dụng là 2 năm đến năm 22. Đó, nó cũng giống các cái lon bình thường thôi. Bây giờ mình sẽ uống thử nhá. Rồi, chúng ta sẽ trải nghiệm cái Hookah này xem thế nào. Nó có cả mấy cái gì đây, HACP, cái này những cái này chứng chỉ của Thái Lan sao anh em ạ, mình cũng không rõ lắm. Cái này sản xuất ở Thái Lan, ở Việt Nam thì nhập khẩu về thôi. Như vậy thì không thì có nhiều bọt lắm anh em ạ, không có bọt luôn. Mùi ngai ngái rất là thơm, hình như nó màu đỏ ra. Ồ, không phải màu đỏ anh ạ, nhìn trong này chỉ là màu đỏ, nhưng mà rót ra thì là màu vàng.
Rồi chúng ta sẽ thử nhá. Mình sẽ để một nửa lon, chúng ta sẽ uống với đá, một nửa uống với thường xem như nào. Đầu tiên là cảm quan về màu sắc. Đây, anh em có thể thấy này, của nó là màu mình thấy nó Red Bull nó màu đỏ hay màu vàng vậy, lâu tôi không uống Red Bull tôi không nhớ lắm. Nhưng mà cái lon này mình nhìn thấy ở đây thì nó là có màu hồng nha anh em, màu hồng cam. Đó, màu hồng cam này, rất là trong, không có bọt mấy đâu. Cái này không thấy nó sủi bọt mấy này. Mùi thì rất là đặc trưng, mùi giống y Red Bull. Nó có mùi kiểu kẹo cao su anh em, ngọt ngọt thơm thơm. Rồi bây giờ mình sẽ nếm thử nó xem như nào nhá. Đây, từ từ cận cảnh cho ông xem cái màu này. Nếu mà mình để trên cái thìa này thì nó sẽ là màu vàng. Nhưng mà để trong cốc màu trong này thì nó sẽ là màu cam. Mùi rất là thơm và rất là ít bọt luôn này. Anh em có thể thấy là nó rất là ít bọt luôn. Đó, không sánh lắm. Rồi mình sẽ thử một thìa xem nào. Đấy, để những cái thìa này thì nó màu vàng. Đó, để cốc thì màu đỏ. Khá là ngọt anh em ạ. Cái này nó ngọt rất là gắt đấy. Rất nhiều đường luôn. Nhưng mà cũng thơm, y như Red Bull luôn. Cái thành phần của nó sẽ nào, đường 44g. Chai này 250ml mà đường 44g thì nó gần 1/3 của cái lon này rồi. Ủa, trời ơi, ngọt sắc luôn đấy. Thật sự thì lâu lắm rồi mình không uống nước tăng lực, và đặc biệt là những cái nước tăng lực mà nó ngọt gắt như này. Uống thì cũng rất là thơm. Mình thấy có một số anh em khi mà sử dụng các cái sản phẩm vodka hay là rượu bia ấy, thường mọi người hay có cái kiểu uống là bia ấy, xong rồi mọi người pha thêm một cái nước tăng lực để cho nó, không biết để làm giảm độ cồn thế nào không. Mình uống vào mình thấy cảm giác rất là say luôn. Nhiều người họ pha cái rượu này, xong đổ cái nước, có thể là nước Red Bull này, uống vào uống xong nó rất là say. Nhưng mà nếu mà đúng nước tăng lực chúng ta sẽ phải uống kiểu này này, uống nguyên gốc như này đó. Ngọt lắm anh em, nhưng mà cũng thơm. Còn về độ phê thì chưa biết thế nào, tại vì cái lon này nó cũng rẻ. Mình thấy hiện nay nó còn rẻ hơn cả Red Bull ấy. Red Bull bây giờ một lon của nó phải 8k rồi, cái lon này chỉ có 6.900 thôi, nó cũng rất là rẻ. Uống thì y chang Red Bull, thật sự tôi chả cả thấy khác biệt gì đâu. Có thể kiểu mấy ông nước tăng lực này, các ông dùng chung một công thức này uống nó cứ ná nhau. Và cái sản phẩm này thì nó sẽ phù hợp với những bạn nào? Thứ nhất là các bạn cần cái điều kiện mà chúng ta tỉnh táo này, hoặc là cơ thể nó bị mệt mỏi sau khi vận động chơi thể thao này. Và đặc biệt là cái đợt trước mình có làm cái nước tăng lực mà Energy của Monster thì lại rất là phù hợp với anh em game thủ, uống xong rất là phê luôn. Nó giúp chúng ta duy trì sự tỉnh táo, tập trung. Và đặc biệt là những cái pha thi đấu leo danh chẳng hạn, nó cũng là một cái ấy. Uống ngon á. Anh chưa hết một lon không ạ? Ở phần tiếp theo thì mình sẽ thử uống cái Hookah này với đá xem thế nào nhá. Chúng ta thử với đá và chỉ thử chém gió với cái nước tăng lực xem thế nào. Ngon ngọt thơm thơm. Đây, có một ít đá đây. Mình sẽ uống cái này với đá này. Nhưng mà đập cái này ra đã. Đây, mình có một ít đá đây. Thật sự là uống nó rất là ngọt luôn, cũng không quen lắm. Nhưng màu sắc của nó rất là đẹp đúng không? Mình rất thích cái màu này. Đó. Mình sẽ đổ hết nhé. Một lon này là 250ml, như vậy nó sẽ bé hơn lon Coca. Như vậy một cái lon này thì chắc mình đổ ra thì nó vừa đúng vào cái cốc này, một cái cốc trà sữa như này. Có khi không vừa đâu, tại vì đây mình có cho thêm đá này nó mới nhiều này. Đó. Cái này chắc chắn là uống với đá sẽ ngon hơn nhé. Đấy,
màu sắc nhìn rất là đẹp luôn. Em thấy màu sắc của nó mắc phê không? Ui dồi ôi, trời nóng mà đá nó tan khá là nhanh luôn. Đó. Mình sẽ thử một thìa nhá. Ủa, có đá vào uống sướng lắm không ạ? Thứ nhất là đỡ ngọt gắt hơn và uống nó mát. Cái trời này mình đi nắng nắng cái thứ này làm một cốc này uống rồi ôi, có mà cực sung luôn. Đúng cái này phải uống với đá được không ạ? Uống thường nó uống nó khé khổ lắm. Là ngày xưa ấy mình có xem được cái thử thách, đó là thách xem là các ông uống được, mỗi người tối đa uống được bao nhiêu lon này. Và mình thấy rằng thường là anh em uống đến lon thứ 6 là rất dễ bị chớ này nhá. Cái này nó cũng sốc đấy anh em ạ. Không phải là uống bao nhiêu cũng được đâu. Nhiều người bảo cho ta cả thùng tôi uống được. Nhưng mà mình xem rất nhiều các cái video clip ở trên YouTube rồi. Thường mọi người chỉ uống được giỏi lắm đến cốc thứ 4. Nó rất buồn nôn, nó bị kiểu như là nó đầy ấy. Còn ông nào cô uống đến cốc thứ 6 là chớ. Nhưng mà với mình sao mình chỉ uống được một lon này là mình đã đuối lắm rồi. Ngọt lắm rồi ấy. Đó, thử xem. Uống với đá rất là sướng nhá, ngọt, mát. Anh em là trong mùa học thi ấy, hoặc là mình trực các thứ, chiều buổi tối phủ theo một cốc này uống. Hoặc là anh em cày game chẳng hạn, chơi đêm ấy, đó, làm một lon này uống chơi rồi cày tốt, cày danh các thứ, tuyệt vời luôn. Thật sự giá nó cũng rất là rẻ, nó chỉ có 6.900 nữa mà, bằng nó Coca chứ mấy. Uống cũng được đấy. Mình đang phải uống từ từ để test xem là cái cảm nhận, cái độ phê của nó như nào. Một số cái nước tăng lực như là trước mình uống như là Monster ấy, nó ngấm rất là nhanh. Anh em chỉ uống tầm 10-15 phút bắt đầu có cảm giác là người nó khác hẳn rồi. Đó, bắt đầu nó kiểu nó bắt đầu kiểu như có cái cảm giác rất là lạ luôn đấy. Mà mình rất là nhạy cảm với cái nước tăng lực này. Đó. Thế là trước một đợt làm video về nước tăng lực, mình nhớ không lầm là nước con sói đen sao, làm kiểu tầm 7 giờ ấy. Thế là lúc mà đi ngủ 11 giờ ấy, ôi, nằm mà nó cứ mở hết YouTube, mở laptop, vào phết chơi game rồi mãi không ngủ được, cho đến gần 3 giờ sáng vẫn từ cháo. Thế mình rút ra một kết luận là nếu mà chúng ta uống nước tăng lực, thứ nhất là nếu chúng ta không để làm việc hoặc là phục vụ cho mục đích của mình như là trực này, chơi game cái gì ấy, thì tốt nhất là chúng ta không nên uống cái này sau 18 giờ, tức là sau bữa cơm ấy. Mình đang quay cái này lúc khoảng 3 giờ chiều, hy vọng đến 12 giờ đêm thì cái này nó đào thải hết ra rồi. Là dùng cái này xong chúng ta phải vận động ấy, chỉ nói bài tiết ra được, chứ uống này xong rồi đắp chăn đi ngủ không ngủ đâu anh em. Nó có caffeine đó, uống ngon quá. Nên là tốt nhất là mình, các bạn nào mà đang cần sự tỉnh táo tập trung, thứ nhất là học sinh sinh viên học tập để học tập buổi tối chẳng hạn, hoặc mình các bạn làm việc buổi tối cần gọi là overtime chẳng hạn, cần làm thêm giờ ấy, và là những bạn là chúng ta chuẩn bị đi thi đấu này, có thể đấu game, đấu thể thao, mình có thể sử dụng cái này. Đó, nó bổ sung rất nhiều các vitamin nhóm B, B2, B3, B6. Đó, nó sẽ rất là tốt cho các bạn. Tuy nhiên một cái khuyến cáo, cái khuyến cáo này nó in trên vỏ chai thôi, mình chỉ nhắc lại là các bạn dưới 10 tuổi chúng ta không sử dụng cái sản phẩm này nhé. Các bạn gọi là các bạn teen ấy, tầm 6 tuổi đến nói chung là 10 tuổi là anh em phải học lớp 5 rồi đấy. Nói chung là cấp 2 nên sử dụng cái sản phẩm này. Còn nếu các bạn ở cấp tiểu học thì chúng ta không nên sử dụng. Nó rất dễ là chúng ta mất ngủ này, nó gây ra những cái tác dụng phụ không tốt.
Còn là các bạn nào bị tiểu đường nhá thì chúng ta cũng không nên sử dụng cái sản phẩm này. Đấy, khuyến cáo rất rõ đây: tiểu đường, trẻ nhỏ và người nhạy cảm. Nhưng mà các bạn nào nhạy cảm, như các bạn nào uống chè hay là uống cà phê mà không ngủ đấy, thì chúng ta không nên sử dụng cái sản phẩm này. Đó. Hoặc là chúng ta nên sử dụng buổi sáng sớm ấy, chả vừa dậy cái cần sự tập trung cái để làm việc hăng say thì làm một cốc, chứ cứ uống sau 16 giờ tối nhá, sẽ rất là khó là ngủ. Thực sự mình uống cái cốc này sau khoảng cũng 10 phút rồi, mình thấy nó cũng bình thường, không có cảm giác gì nặng đô lắm. Đang uống cái này ở mức giải khát đây. Ngọt ngon, dễ uống. Một chút thông tin về cái sản phẩm này nữa là hiện nay thì cái lon này thì hoàn toàn được sản xuất tại Thái Lan nhá. Không phải là gia công tại một cái cơ sở nào ở Việt Nam. Cũng có một số cái sản phẩm nước tăng lực nó như kiểu nó Việt hóa rồi ấy, tức là tên cái nhãn hiệu vẫn là của nước ngoài, nhưng mà thực chất thì nó được sản xuất tại Việt Nam. Tại vì có một công ty ở Việt Nam ấy được chuyển nhượng cái công thức, cái pha chế của cái sản phẩm đó, nó như kiểu như nhượng thương hiệu ấy. Đó, được đại khái là gì nhỉ, gọi là được nhượng cái công thức ấy. Đó, những cái sản phẩm đấy thì nó có đặc điểm nó giá thành nó sẽ cực kỳ rẻ. Đó, nhưng mà với cái Hookah này thì vẫn được sản xuất trực tiếp tại Thái Lan nhé. Cái này thì nhập khẩu trực tiếp về Thái Lan, anh em xem ở trên cái lon này không hề có phần Việt hóa luôn. Đó, nó hoàn toàn bằng tiếng Anh. Đó, và nó chỉ có một cái tem, cái tem này tem dán nhá, không phải là in khác đâu. Cái này là bên phân phối họ sẽ dán tem này để gọi là tem quy cách, tem nhập khẩu ấy, để cho biết về nguồn gốc xuất xứ hàng hóa. Nên cái này nó vẫn theo công thức của Thái Lan hoàn toàn nhé. Bạn nào thích uống hàng ngoại thì cái này đúng là cái sản phẩm hợp lý luôn. Thôi có lẽ mình sẽ uống một thìa nữa và chúng ta sẽ kết thúc video này nhá, không uống hết được cái này. Cái này chắc là tí mình sẽ cho thằng cu cháu. Rồi, như vậy ngày hôm nay chúng ta vừa trải nghiệm cái sản phẩm nước tăng lực Hookah đến từ Thái Lan. Và cái sản phẩm này thì mình được mua ở Ion Shop. Rồi, cảm nhận của mình về cái nước tăng lực Hookah này sau khi mà mình trải nghiệm được khoảng 15 phút thì cảm nhận về nó thì nó thực sự nó mang nhiều tính rất là khác hơn. Khi mình uống thì cũng không có cảm thấy độ phê là cái độ cuốn gì cả, uống nó cũng bình thường, khá nhạt nhòa và nó mang tính là giải khát, nước uống nước ngọt nhiều hơn. Rồi, đó là cái cảm nhận của mình. Còn các bạn nghĩ sao về cái sản phẩm này thì có thể để lại phần comment bên dưới video. Một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe của kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có những cái trải nghiệm riêng sâu khác nhé. Ok, xin chào.